Trên thực tế, loại rocket do Hamas sử dụng được chế tạo từ những vật liệu tương đối đơn giản và có cấu tạo không quá phức tạp. Phần đẩy của rocket sử dụng hỗn hợp nhiên liệu đặc, kết hợp giữa chất tạo nhiệt và chất hỗ trợ quá trình cháy để tạo ra lực đẩy đủ lớn đưa đầu đạn bay về phía mục tiêu. Một quả rocket có chiều dài hơn 2 m, đường kính khoảng 17 cm và nặng khoảng 90 kg, kích thước chỉ nhỉnh hơn một người trưởng thành. Bên trong thân rocket được bố trí đầu đạn chứa thuốc nổ cùng các mảnh kim loại nhằm tăng khả năng sát thương, trong khi cơ chế kích nổ sử dụng kiểu va chạm truyền thống. Khi được phóng, động cơ chỉ hoạt động trong thời gian ngắn. Sau đó quả rocket chủ yếu bay theo quỹ đạo đạn đạo nên độ chính xác khá hạn chế và điểm rơi cuối cùng khó được kiểm soát hoàn toàn. Các cuộc tấn công bằng loại rocket này đã nhiều lần nhằm vào Israel. Còn một phần vật liệu và nguồn cung trong quá khứ được cho là có liên quan đến khu vực biên giới với Egypt. Vì đặc điểm hoạt động đơn giản và khả năng dẫn đường hạn chế, nhiều người cho rằng chúng giống như phiên bản cỡ lớn của pháo hoa tự chế hơn là các loại tên lửa hiện đại có độ chính xác cao.